Nếu bạn chưa hiểu việc rải tro cốt ra sông hay nên để ở đâu mới thực sự tốt cho người đã khuất, thì câu chuyện 2000 năm trước nơi Đức Phật sẽ cho bạn một bài học khiến bạn phải suy ngẫm cả đời. Một buổi chiều mùa thu tại Tinh Xá Kỳ Viên, Đức Phật đang giảng pháp thì một cô gái với nét mặt đầy đau buồn ôm hũ tro cốt tiến đến trước tinh xá. Cô quỳ xuống, đôi mắt đẫm lệ thưa: Bạch Thế Tôn, phụ thân con vừa qua đời. Trước lúc lâm chung, người tha thiết dặn không được rải tro cốt xuống sông. Người nói rằng điều ấy sẽ ảnh hưởng đến kiếp tái sinh của người. Con không thể hiểu, người chết như đèn tắt, thân xác tan rã, tro cốt quay về với đất trời. Vậy tại sao nơi để tro cốt lại có thể ảnh hưởng đến luân hồi? Tro cốt chẳng qua chỉ là bụi đất, rải xuống sông chẳng phải thuận theo tự nhiên hay sao? Phật lặng lẽ nhìn cô gái, nhẹ nhàng hỏi: Thiện nữ, con mang nỗi đau mà đến, có thể cho ta biết tên con là gì không? Bạch Thế Tôn, con tên là Quế Hoa, con gái một thương nhân ở thành Vương Xá. Tôn giả A Nan đứng bên cạnh thấy cô gái trẻ nét mặt u sầu, bước lên dịu giọng: Quế Hoa, phụ thân con hẳn có lý do của người. Sao con không bày tỏ điều nghi hoặc đó để Thế Tôn giúp con khai mở? Bạch Thế Tôn, phụ thân con khi sống là một Phật tử thuần thành, giới hạnh nghiêm minh, tụng kinh lễ Phật, lại thường bố thí giúp người nghèo khổ. Trước lúc lâm chung, người nắm chặt tay con căn dặn kỹ: tro cốt tuyệt đối không được rải xuống sông, mà phải đặt trên bàn thờ tổ tiên trong nhà, mỗi ngày hương khói cúng dường. Người nói: chỉ có như thế mới đảm bảo kiếp sau không mất thân người. Nhưng con thấy các bác của con đều đem tro cốt người thân rải xuống sông Hằng, nói làm vậy để linh hồn trở về tự nhiên và được giải thoát hoàn toàn. Con thực sự không hiểu, chỉ một nắm tro tàn sao có thể ảnh hưởng đến sự tái sinh của một người? Quế Hoa, nhà con có từng nuôi tầm không? Thưa Thế Tôn, có ạ. Mẹ con nuôi tầm quanh năm, vải vót trong nhà đều là tự dệt. Vậy con có từng quan sát kỹ quá trình con bướm thoát khỏi kén chưa? Thưa Thế Tôn, có ạ. Kén là nơi cư trú tạm thời, là chiếc nôi bảo vệ trong quá trình chuyển hóa. Vậy nếu có người phá hủy kén khi con bướm chưa kịp trưởng thành thì sẽ ra sao? Con bướm sẽ không thể hoàn tất quá trình hóa thân, thậm chí chết non, hoặc dù ra khỏi kén cũng sẽ bị dị dạng, không thể bay được. Chính xác. Thân xác con người cũng giống như cái kén, còn thần thức như ấu trùng. Khi mạng sống kết thúc, thần thức cần một khoảng thời gian để rời khỏi thể xác và tìm nơi nương tựa mới. Đó gọi là trạng thái trung ấm thân. Lúc này, thần thức rất dễ bị xao động như ngọn đèn trước gió. Nếu không có nơi nương tựa, sẽ dễ trôi dạt không phương hướng. Bạch Thế Tôn, vậy tro cốt có liên hệ gì với trung ấm thân? Trong giai đoạn này, mối liên hệ giữa người mất và thế gian trở nên rất vi tế. Tro cốt tuy là vật vô tri, nhưng lại giống như chiếc kén cuối cùng, là điểm neo giữ thần thức giữa hai bờ sinh tử. Khi con người chưa buông hết chấp niệm, lòng quyến luyến gia đình còn nặng, thì tro cốt đặt nơi đâu sẽ trở thành điểm tựa tinh thần, giúp thần thức định hướng. Phụ thân con tuy đã tu tập, nhưng vẫn chưa đủ để thần thức lập tức siêu thoát. Người dặn con đặt tro cốt tại bài vị tổ tiên để mỗi ngày có hương hoa. Lời cầu nguyện chính là sợi dây ánh sáng giúp thần thức không trôi dạt. Người tu hành đạt đến cảnh giới khác nhau thì sau khi qua đời nhu cầu cũng không giống nhau. Có người như hoa sen, mọc tử bùn mà không nhiễm. Có người như chim cạn gió để bay. Nên cách xử lý tro cốt tùy thuộc vào căn cơ và nghiệp lực của mỗi người. Điều đó liên quan mật thiết đến bí mật của luân hồi và sự chuyển sinh. Vậy nếu con làm theo lời cha, thần thức của người sẽ được yên ổn và tái sinh vào chỗ tốt. Phải. Nhưng điều quan trọng hơn là tâm của con mỗi ngày tụng kinh,
hồi hướng công đức. Đó mới là nguồn sáng thật sự soi đường cho thần thức. Tro cốt là chiếc cầu, nhưng chính tâm con mới là người dẫn đường. Bạch Thế Tôn, con đã hiểu. Con xin giữ lời cha như giữ mạng, mỗi ngày hương khói, tụng kinh. Dù tro cốt là vật ngoài thân, nhưng tâm hiểu đạo mới là thuyền đưa cha con qua sông sinh tử. Quế Hoa ôm hũ tro cốt bước ra, lòng không còn nặng nề. Cô biết rằng cha mình sẽ không trôi nổi giữa dòng sinh tử, vì cô đang là người níu giữ ánh sáng cho người bước tiếp. Hiểu đạo là gốc của mọi thiện pháp. Người biết kính trọng cho cốt không phải vì chấp vào vật chất, mà vì biết thương kính người đã khuất bằng cả tâm nguyện chân thành. Đạo Phật không có một quy định cứng nhắc về cách cất giữ hoặc xử lý tro cốt sau khi hỏa táng. Tuy nhiên, quan điểm Phật giáo về việc này xoay quanh một số điểm chính. Thân thể chỉ là giả hợp, cất giữ tro cốt không sai. Nếu xuất phát từ lòng hiếu kính, một số người cho rằng rải tro cốt vào sông biển là trở về với tự nhiên, giúp giải thoát. Điều này không sai nếu người mất và gia đình không còn chấp trước. Tuy nhiên, nếu người mất còn nhiều tâm luyến ái, chưa buông bỏ được gia đình, thì rải tro cốt quá sớm hoặc không làm lễ cầu siêu đúng cách có thể khiến thần thức thiếu và nương tựa, dễ bị trôi lạc trong trạng thái trung ấm. Lưu ý, nội dung này dựa trên truyền thuyết dân gian, mang tính chất lan tỏa tinh thần hiếu đạo của Phật giáo, không nên chấp chặt vào hình thức vật chất. Chúc quý vị luôn vui vẻ, an lành. Nam Mô A Di Đà Phật.